Welcome to Google Sheet. Xin chào các bạn đến với Google Sheet. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về chủ đề lập dữ liệu thời gian với hàm query. Thì về thời gian làm việc với thời gian ngày giờ trong cái hàm query thì chúng ta có thể vào cái video 013 để chúng ta tìm hiểu về cách làm việc của ngày và thời gian trong Google Sheet nó như thế nào. Thì hôm nay tiếp tục thì chúng ta sẽ tìm hiểu về query với hàm thời gian. Thì đầu tiên với là query với time thì ngày có giờ và có phút có giây thì chúng ta sẽ tìm hiểu như thế nào. Ví dụ như nếu chúng ta chỉ để ra trong cái này, chúng ta tìm với ngày là 19 tháng 9 thì năm 2023 thì nó sẽ hiểu cái thời gian trong này, time trong này nó là tức là 0 giờ 0 phút 0 giây. Thì như vậy chúng ta sẽ lập, và nếu chúng ta để tiếp cái ngày nhỏ hơn hạt bàn với cái ngày 21 tháng 9 năm 2023 và chúng ta không để thời gian, thì nếu chúng ta để đây time thì nó sẽ làm việc với time, thì nó sẽ hiểu đó là những ngày sau cái giờ đó, thì nó ngày giờ của nó là ngày 21 tháng 9 năm 2023 và lúc 0 giờ 0 phút 0 giây. Như vậy những ngày lúc 17 giờ thì nó sẽ bỏ qua, nó lớn hơn nó sẽ loại bỏ. Thì bắt đầu để chúng ta sử dụng thì chúng ta sẽ sử dụng query. Thì data đầu vào nó cũng giống như cái data chúng ta làm việc. Thứ hai là trong select thì chúng ta cũng giống như nhau, chúng ta sẽ cần cột nào thì chúng ta lựa chọn cột đó. Chỉ khác cái điều kiện qua trong này cột C chúng ta chứa ngày thời gian thì chúng ta tìm hiểu. Thứ hai nó là lớn hơn hạt bàn, chúng ta tìm với lớn hơn với cột COA2 và nhỏ hơn cột BOB2 thì chúng ta là sử dụng là lớn hơn hạt bàn. Và đây chúng ta chú ý nó là có thêm giờ, ngày giờ thì chúng ta là day time đó, chúng ta chú ý như vậy. Sau đó chúng ta sử dụng hàm test để chúng ta lập ra. Thì đây có dấu test thì chúng ta phải có dấu nháy đơn, và giữa một hàm thì chúng ta phải có là dấu nháy đôi, và thì chúng ta sử dụng hàm test. Thì hàm test chúng ta cũng đã biết rồi. Ở đây nó khác trong cái format là chúng ta chú ý nó cần phải là có năm, tháng, ngày, giờ, phút, giây. Như vậy chúng ta ngăn cách của nó bằng dấu gạch đó, như vậy chúng ta thể khóa lại. Thì ở đây chúng ta tiếp tục chúng ta thể tìm hiểu nó cột C lớn hơn cái ngày AO-A2 và cột và chúng ta thay và là cột C nhỏ hơn hoặc bằng OB2. Thì chúng ta sẽ làm lại các sau ví dụ này chúng ta sẽ nhập lại để chúng ta tìm hiểu về cách làm việc nó như thế nào. Ở đây chúng ta sẽ đầu tiên chúng ta sẽ sử dụng lại cái hàm query và đây data và cái lựa chọn select. Thì qua ở đây chúng ta sử dụng là cột C lớn hơn hoặc bằng day time. Chúng ta chú ý test là có dấu nháy đơn, dấu nháy đôi và đây year siệt gạch minh gạch đây giờ phút giây đó. Chúng ta nếu chỉ cần tìm trong cái ngày giờ lớn hơn OA2 thì chúng ta như vậy, chứ nếu chúng ta cần thêm nhỏ hơn hoặc bằng OB2 thì chúng ta có thể copy lại và chúng ta đổi tên. Để copy thì chúng ta thêm chữ n vào. Thì n ở đây chúng ta đã tìm hiểu về hàm n trong các video trước, thì chúng ta sẽ tìm hiểu lại các video trong cái 24 đến 27 thì chúng ta sẽ thấy 024 đến 027. Đây cột C thì chúng ta đổi lại nó nhỏ hơn, hoặc là đây là đổi lại là B2 thì chúng ta enter thì nó sẽ lập ra những ngày giờ có nhỏ hơn OA2 và lớn hơn OA2 và nhỏ hơn B2. Thì chúng ta nhớ về ở đây time thì ngoài day time thì chúng ta có thể thay bằng là timestamp. Chúng ta chú ý ở đây chúng ta thay vì day time chúng ta cũng có thể sử dụng là timestamp, nó đều ra như vậy. Thì cái cú pháp phía sau nó vẫn giống, chỉ nó khác là timestamp và day time. Thì chúng ta như vậy. Tiếp theo thì chúng ta ngoài cái thời gian như vậy, chúng ta cũng có thể nhập trực tiếp cái ngày giờ trong cái này. Chúng ta timestamp thì vẫn được. Sau đó chúng ta tiếp tục chúng ta nhập ngày giờ trực tiếp, không thâm chiếu xuống ô thì chúng ta sẽ nhập chú ý là trong cú pháp là đây nó là một test thì chúng ta cần phải là nhập dấu nháy đơn và chúng ta năm, tháng,
ngày, giờ, phút, giây giống nháy đơn, thì thêm cái điều kiện phía sau tiếp theo thì chúng ta enter thì nó vẫn ra như vậy. Chúng ta chú ý là như đó. Thì tiếp theo nữa chúng ta làm việc với ngày, thì ở đây time thì chúng ta chú ý là ở đây đây không thì chúng ta chú ý nó là bỏ là chữ đây, không có time ở phía sau, thì chúng ta thay đây time bằng đây. Thì chúng ta chú ý trong cái định dạng test chúng ta cần phải format là chúng ta chỉ là năm, tháng, ngày, chúng ta không có giờ, phút, giây trong này. Chúng ta chú ý là như vậy, chỉ khác là chữ daytime và day, và thêm cái định dạng format là thêm giờ, là bỏ giờ đi trong với đây. Thì tiếp theo thì chúng ta cần tìm với query với hàm minh chúng ta chú ý trong này đó là minh của tháng bắt đầu của hàm query, nó làm việc với tháng thì tháng bắt đầu của nó là tháng 0, như vậy tháng 1 là tháng 0 và tháng 12 là 11. Như vậy muốn tìm cái tháng trong cái này thì chúng ta cần phải cộng 1. Ví dụ như đây tháng 10 thì đây là tháng của cột C phải là cộng thêm 1 nữa như mới bằng 10. Như vậy chúng ta ở đây chúng ta tìm điều kiện qua là cột C là lớn có tháng là bằng 10, thì chúng ta nhập như vậy thì nó sẽ ra. Thì chúng ta để tìm hiểu lại chúng ta sẽ làm như sau. Đầu tiên đó là query, và data của nó vẫn là data cột A1 đến Y. Thì sau đó chúng ta sẽ lựa chọn select C, B, R, Y. Minh cột C phải cộng với 1 bằng 10. Chúng ta enter thì nó sẽ lọc ra trong cái này cái danh sách nào cột C bằng có cái tháng bằng 10, nếu tháng bằng 9 thì chúng ta thay ở đây bằng 9, tại vì nó là một number cho nên chúng ta không cần dán nháy đơn. Chúng ta chú ý này bạn, nó sẽ lọc ra tất cả những cột nào trong bằng 9. Thì đó là làm việc với minh. Thì làm việc với minh thì chúng ta cũng có thể thay trong cái select này, chúng ta sẽ nhóm gộp lại các minh lại với nhau. Thì chúng ta gộp các tháng lại thì chúng ta chú ý cũng phải cộng thêm 1, tại vì nó là một tháng bắt đầu là tháng trước, thì chúng ta tháng bắt đầu là 0 thì cho nên chúng ta cộng với 1. Sau đó chúng ta sử dụng là full sum, thì chúng ta nhóm lại thì chúng ta phải muốn đếm hợp tổng thì chúng ta phải sử dụng sum cầu này. Thì điều kiện thì như vậy, và chúng ta sum trong này sử dụng sum group thì chúng ta cần phải group lại by với tháng chúng ta trong select này chúng ta lựa như thế nào thì chúng ta sẽ group lại nó giống như vậy. Chúng ta chú ý như vậy đó, để đây ở đây tôi có thể nhập lại cho các anh chị xem. Đó là query. Đầu tiên chúng ta sẽ tìm query data A1 đến Y, sau đó chúng ta sử dụng select chúng ta làm minh, tìm minh của cột C, sau đó chúng ta phải cộng 1 vì nó là ngày tháng bắt đầu bằng 0. Sau đó chúng ta sử dụng tìm là chúng ta chỉ sum với cột Y, chúng ta tìm xem sum cột Y qua C Y nó nút. Sau đó là chúng ta phải group, tại vì trong này nó có sum này nên chúng ta phải cần group by. Nhưng mà group by thì select cái nào thì chúng ta group by cái đó. Group by chúng ta copy lại và chúng ta sẽ group lại, enter thì chúng ta thấy nó đã nhóm lại thành các tháng 9 có tổng tiền là từng này, và tháng 10 nó có tổng tiền là từng này. Thì chúng ta để là định dạng sửa lại cái tiêu đề về tiêu đề này nó có thêm chữ sum, cho nên chúng ta thay sum và minh, cho nên chúng ta để sửa lại cái tiêu đề này thì chúng ta cần là xem là cái video trước thì chúng ta tìm hiểu, và cái định dạng format cho cái ô thành tiền này nó định dạng lại thì chúng ta sẽ tìm hiểu trong các video trước. Thì về qua tiếp watcher thì thay vì minh thì chúng ta thay bằng watcher. Ở đây thay watcher nó sẽ tính theo quý. Ở đây chúng ta quý là chúng ta cần cũng phải muốn sum lại full lại thì chúng ta phải group
by. Đó, chúng ta phải group by lại thì chúng ta sẽ cũng enter thì nó cũng tương đương với là mình phía trước, công thức phía trước. Thì year nó cũng vẫn như vậy, thì year nó cũng giống như waiter, thì nó ở đây chúng ta xem year, select year, thì ở đây group by chúng ta phải theo year. Đó. Thì nếu chúng ta không cần sum, chúng ta chỉ lựa chọn cột không thôi, thì chúng ta ví dụ như chúng ta cần lựa chọn cột C, cột B, cột R, cột Y, thì chúng ta bấm cột thì chúng ta lựa chọn, chúng ta cũng vẫn là không. Nếu chúng ta lựa chọn thì chúng ta chỉ là điều kiện là điều kiện cột C là bàn. Ví dụ như ở đây chúng ta tìm là 2023 thì chúng ta sẽ tìm là như vậy, chúng ta enter thì nó sẽ lọc tất cả những cái thời gian nào là năm 2023, nó sẽ lọc vào và loại bỏ đi cái thời gian là không phải năm 2023. Thì chúng ta chú ý là như vậy. Thì đó là chúng ta đã làm việc với lại lập dữ liệu thời gian với hàm query. Thì các bạn có vấn đề gì thắc mắc cần trao đổi thêm thì chúng ta có thể để lại dưới bình luận comment. Thì các bạn thể vào sheet link file và chúng ta quét mã QR code này để chúng ta tải file về, chúng ta tham khảo và làm theo. Thì một lần nữa xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Nếu các bạn thấy hay thì xin các bạn like, subscribe và chia sẻ mọi người cùng theo dõi. Xin cảm ơn các bạn.